nhờ ích lợi mà nó mang lại. Người lao động đã vơi đi phần nào gánh nặng cũng như khó khăn về tài chính khi bị mất việc làm. Đối với doanh nghiệp và kế toán, bảo hiểm nói chung và bảo hiểm thất nghiệp đều là những vấn đề cần dành nhiều sự quan tâm. Vậy hãy cùng Trường Thành tìm hiểu về bảo hiểm thất nghiệp, cũng như cách tính bảo hiểm thất nghiệp để chủ động hơn trong công việc của doanh nghiệp và quyền lợi của người lao động. Bảo hiểm thất nghiệp là gì? Bảo hiểm thất nghiệp là số tiền được trả cho người lao động khi họ bị mất việc làm, nhằm hỗ trợ người lao động học nghề, duy trì việc làm, tìm việc làm trên cơ sở đóng vào quỹ bảo hiểm thất nghiệp. Bảo hiểm thất nghiệp là một mảnh ghép quan trọng trong ngành kế toán và hành chính nhân sự. Vai trò bảo hiểm thất nghiệp. Trong cuộc sống hiện đại, bảo hiểm thất nghiệp có ý nghĩa rất thiết thực như sau. Không chỉ là giải pháp để giải quyết vấn đề thất nghiệp xã hội, mà còn là chính sách giúp ổn định xã hội nhờ việc góp phần giải quyết vấn đề thất nghiệp. Bảo hiểm thất nghiệp. Bảo hiểm thất nghiệp có chức năng bảo vệ tổn thất về mặt tài chính cho người lao động, tạo điều kiện cho họ có khả năng cũng quay lại thị trường việc làm. Giúp hạn chế sự phụ thuộc của người lao động, khuyến khích lao động chăm chỉ làm việc, sẵn sàng làm việc. Bảo hiểm thất nghiệp vừa đóng vai trò quan trọng đối với doanh nghiệp, vừa giúp nhà nước giải quyết những vấn đề xã hội. Giúp chủ doanh nghiệp không mất phí trợ cấp mất việc làm cho người lao động. Giúp gánh nặng ngân sách của nhà nước khi có thất nghiệp xảy ra được giảm bớt. Hơn nữa, vấn đề bảo hiểm của người lao động còn ảnh hưởng đến việc quyết toán thuế của doanh nghiệp. Điều kiện hưởng bảo hiểm thất nghiệp. Bạn sẽ được nhận bảo hiểm thất nghiệp khi đủ các điều kiện sau. Sau khi chấm dứt hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc hợp pháp. Nếu bạn đơn phương chấm dứt hợp đồng hoặc hợp đồng làm việc trái pháp luật sẽ không được hưởng bảo hiểm thất nghiệp. Đã đóng bảo hiểm thất nghiệp đủ từ 12 tháng trở lên trong thời gian 24 tháng trước khi chấm dứt hợp đồng lao động. Hoặc với hợp đồng làm việc đối với trường hợp làm việc theo hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc không xác định thời hạn. Hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc xác định thời hạn. Đã đóng bảo hiểm thất nghiệp từ đủ 12 tháng trở lên. Trong vòng 36 tháng trước khi chấm dứt hợp đồng lao động đối với trường hợp làm việc theo hợp đồng lao động theo mùa vụ hoặc theo một công việc nhất định có thời hạn từ đủ 3 tháng đến dưới 12 tháng. Hoàn thành việc nộp hồ sơ hưởng trợ cấp thất nghiệp tại Trung tâm Dịch vụ Việc làm theo quy định. Chưa có việc làm mới sau 15 ngày, kể từ ngày nộp hồ sơ hưởng bảo hiểm thất nghiệp. Cách tính bảo hiểm thất nghiệp. Căn cứ Điều 50, Luật Việc làm, thì người lao động được hưởng mức trợ cấp thất nghiệp hàng tháng như dưới đây. Mức hưởng hàng tháng mức lương bình quân của 6 tháng liền kề có đóng bảo hiểm thất nghiệp trước khi thất nghiệp nhân với 60%. Lưu ý! Người lao động thuộc đối tượng thất nghiệp thực hiện chế độ tiền lương do nhà nước quy định. Mức trợ cấp thất nghiệp người lao động nhận tối đa không quá 5 lần mức lương cơ sở. Người lao động đóng bảo hiểm thất nghiệp theo chế độ tiền lương theo người sử dụng lao động quyết định tại thời điểm chấm dứt hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc. Cũng không quá 5 lần mức lương tối thiểu vùng theo quy định của Bộ Luật Lao động. Thời gian hưởng bảo hiểm thất nghiệp. Về thời gian hưởng trợ cấp thất nghiệp thì được tính dựa trên thời gian mà người lao động đóng bảo hiểm thất nghiệp. Nghĩa là người lao động đóng đủ 12 tháng đến đủ 36 tháng. Thì sau đó được hưởng 3 tháng trợ cấp thất nghiệp. Sau đó, nếu cứ đóng đủ thêm 12 tháng, thì được hưởng thêm 1 tháng trợ cấp thất nghiệp, nhưng tối đa không quá 12 tháng. Thời điểm hưởng trợ cấp thất nghiệp. Người lao động tại thời điểm được hưởng bảo hiểm thất nghiệp sẽ được tính từ ngày thứ 16, kể từ ngày nộp đủ hồ sơ hưởng trợ cấp thất nghiệp theo quy định tại khoản 1 điều 46 của Luật Lao động. Ví dụ, ông A đóng bảo hiểm thất nghiệp được 50 tháng với lương bình quân 6 tháng cuối cùng là 4 triệu. Như vậy, mức hưởng trợ cấp bảo hiểm thất nghiệp hàng tháng của ông A sẽ là 4 triệu nhân với 60% 24 triệu trên tháng. Trên đây là những thông tin về bảo hiểm thất nghiệp mà Trường Thành muốn cung cấp. Mong rằng những thông tin trên hữu ích đối với doanh nghiệp bạn. Để trải nghiệm dịch vụ kế toán chuyên nghiệp, vui lòng để lại bình luận dưới bài viết hoặc liên hệ trực tiếp với chúng tôi. Dịch vụ kế toán Trường Thành. Trụ sở chính. Số 15D ngõ 236/18 đường Khương Đình, phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội. Văn phòng. Khu đất dịch vụ 16,17, 18A, 18B phường Dương Nội, Hà Đông, Hà Nội. Hotline 08686048846. Mã số thuế 0102771178. Các dịch vụ chúng tôi cung cấp. Dịch vụ quyết toán thuế. Dịch vụ kế toán thuế tháng. Dịch vụ soát xét hồ sơ kế toán. Dịch vụ hoàn thiện hồ sơ kế toán. Dịch vụ tổ chức bộ máy kế toán. Dịch vụ đào tạo quản trị nhân lực.